Cái mà giúp mình giảm stress nhiều nhất, giảm căng thẳng nhiều nhất đó chính là cây xanh. Thì tại vì là con người mình sinh ra trong tự nhiên mà, đúng không? Những cái thiên nhiên nó làm cho mình một cảm giác là nó dịu. Cái việc đi dạo ở trong một khu vườn mà có cây cối hoặc ngồi ở bên như một cái hiên nhà và gió nó thoảng qua, nó nhẹ nhẹ, nó rất khác một cảm giác mà em ngồi trong các bức tường bao em bật điều hòa. Nó sẽ không cho em một cái cảm giác va chạm của em giữa cái thiên nhiên với cái bề mặt da của em á. Cái gió là một trong những cái mà như anh nói là anh không muốn nghĩ nó như chỉ là một công cụ đơn thuần để có vấn đề về nhiệt, mà nó là vấn đề cảm xúc nữa. Cảm xúc mà thiên nhiên tặng cho con người. Ngôi nhà này là A House in Covid. Còn cái khơi nguồn của nó thì chính từ cái ý tưởng mà khi mà anh thiết kế cái nhà này cho bố mẹ anh là năm 2022. Tức là một cái ngôi nhà nó được hình thành ở trong cái giai đoạn Covid. Thì hồi bố mẹ anh ở nhà cũ á, anh vẫn nói chuyện với bố mẹ anh hàng ngày ấy. Thì mình cảm thấy một điều là cái sự không thoải mái của mọi người khi mà ở trong nhà thời gian cách ly. Thì mình thấy cái vấn đề đó. Thì tất nhiên là Covid anh nghĩ là không quay lại sớm trong vòng một vài năm nữa đâu. Nhưng mà nó lại thành một cái tiền đề để cho mình phát triển cái ý tưởng của mình. Đó là bây giờ tôi có một cái nhà, và nếu như là chủ nhân của ngôi nhà đấy, họ sẽ ở trong ngôi nhà đấy rất là lâu. Ví dụ như là có những người về hưu, có những người mà họ làm việc ở nhà. Còn như bố mẹ anh thì họ dành rất nhiều thời gian ở nhà chẳng hạn. Thì họ phải có một cái không gian như nào. Thì cái đầu tiên mình nghĩ đến nó là phải thiên nhiên. Nhưng mà anh muốn đi xa hơn ở cái vấn đề đó. Tức là nếu mà ngôi vườn đấy mà mình có thể đi dạo được trong nó nữa. Ví dụ như là buổi sáng anh muốn hình dung là bố mẹ anh thay vì là mở cửa ở phòng ngủ đi lên phòng khách, thì bây giờ thôi, hôm nay tôi sẽ mở cửa ra ngoài vườn, xong tôi đi lên phòng khách qua cái lối ngoài vườn. Tức là mình bước ra ngoài trời, xong rồi mình mới đi dạo lên và mình mới đi vào phòng khách. Thì tất cả những cái ý tưởng đấy mình hình dung lên ấy, thì là cũng là trong cái giai đoạn Covid khi mà mình trải qua và mình nói chuyện bố mẹ, mình thấy rằng là một cái nhu cầu mà mình được tiếp xúc nhiều với thiên nhiên, mà được vận động luôn trong cái thiên nhiên đấy ấy, thì nó là một cái nhu cầu thiết thực. Thế từ đấy là anh mới bắt đầu anh mới hình dung ra một cái con đường mòn ấy, ở trong một cái ngôi nhà phố. Nó rất là điển hình ở Việt Nam mình thôi, nó không có gì đặc biệt cả. Thì nó sẽ thế nào? Thì đấy là cái ý tưởng mình hình thành trong cái thời gian Covid thì nó là như thế. Nhu cầu bản thân của bố mẹ anh thì không có nhiều. Thường là thời gian sử dụng của bố mẹ anh chỉ đa phần là buổi tối. Tức là mình chỉ làm những thứ mình thấy cần và thấy đủ thôi. Cái gì cần là cái gì đủ. Ví dụ như là không gian xanh, ít nhất là với bố mẹ anh là gần như là bắt buộc phải có. Nó là cái cần, gần như là nó là cái ưu tiên, gọi là số 1. Và khi mà anh đưa cái vườn mà nó dài chạy dọc khu đất nhà anh ấy, anh muốn là ở gần như mọi vị trí trong nhà của mình, bố mẹ anh có thể nhìn được với thiên nhiên, xem cái sự diễn ra ở trong thiên nhiên nó như nào. Hôm nay có thể là nó mưa, hôm nay nó có thể nó nắng, hôm nay có thể là có nhiều con trùng, rồi thì các bông hoa bố anh trồng bắt nó nở. Thì tức là mọi vị trí trong nhà mình một cách thụ động, mình cảm nhận được nó luôn. Mình không bắt buộc là tôi phải đi ra ngoài kia tôi mới cảm nhận được cái điều đó. Đứng nấu bếp chẳng hạn, ngoái lại để sau lưng mình trời nó đang mưa chẳng hạn. Đôi khi mình đang ngồi ăn chẳng hạn, mẹ anh thì kiểu hay đi làm về xong rồi kiểu ngồi nhà, thì bây giờ bảo mẹ anh đi ra công viên hoặc là bảo là đi trồng mấy bông hoa, cắm hoa là không phải cái thú vui của mẹ anh rồi. Nhưng mà bây giờ thay vì là mình thúc đẩy mẹ anh là đi ra công viên đi, thì mình bày sẵn mọi thứ ở đó một cách thụ động, là mẹ anh về nhà khi là đang ngồi ăn cơm mà đang ngồi không chẳng hạn, thì đã nhìn thấy vườn rồi, đã nhìn thấy mọi thứ nó thiên nhiên ngoài nó đang diễn ra rồi. Với các cái thiết kế ở vùng nhiệt đới như của mình ấy, thì gần như là mình sẽ không thể là bỏ qua cái câu chuyện về gió được. Thì cái nhà của anh ấy nó quay hướng hơi chếch sang Tây Nam. Hướng Tây nó rất là nóng. Ở miền Bắc đặc biệt là mình sẽ cần nhiều đến cái gió Đông Nam mà gió Nam. Chính vì thế cho nên là anh mới tạo một cái đường dạo ở cạnh của nhà ấy. Thì anh đã chọn ở cạnh đấy là cạnh Đông Nam và Đông Bắc, cố gắng thu cái luồng gió Nam và gió Đông Nam từ phía đấy chạy dọc theo ngôi nhà. Thì anh hay gọi là đó là thông gió thụ động. Tức là khi mà em đang có một cái luồng gió nó chạy dọc một cái cạnh nhà của em ấy, thì ngay cả khi là em không mở toang tất cả cửa sổ ra ấy, em chỉ cần mở một vài cánh cửa sổ ra ấy, thì những cái khí và những cái gió ở trong nhà nó sẽ được cuốn theo, nó hút ra ngoài bởi cái luồng gió mà luôn chạy dọc nhà. Vì anh có cái khe gió đấy cho nên là trong nhà luôn có gió, nó luôn mát, mặc dù là phía trước mặt tiền là mình đóng kín hoàn toàn. Và ở trong vườn nhà anh là anh trồng cây ấy, anh cũng cố gắng tạo ra một nhiều cái bẫy gió lớn. Đó là khi mà em trồng những cái cây cao, em tán ở bên dưới nó không có ấy,
thân nó cao thẳng lên ấy, thì gió em sẽ đưa gió nó luồn ở dưới cái tán cây, cây lựu, cây ngọc lan và cây khế là những cây mà anh cho nó vươn hẳn lên, vươn cao hơn so với cái bờ rào, tức là cái thân của nó mà không có tán ấy, nó phải cao hơn 2 mét để gió nó lùa bên dưới đấy. Và ở tầm cây thấp hơn anh sẽ chỉ trồng cây bụi, và những cái cây mà nó tầm trung ấy, anh chỉ trồng để nó điều tiết cái hướng gió theo mình muốn thôi. Thì như thế là anh sẽ luôn có một cái luồng gió nó chạy dọc vườn. Cho nên là chính vì có cái giải pháp đó cho nên là phía Tây Nam của anh lại dễ dàng trong cái việc mà anh chủ động việc đóng cửa và mở cửa, đúng không? Anh hoàn toàn có thể đóng ngưng hoàn toàn cái cửa cổng sắt nhà anh mà không lo về vấn đề về thông gió nữa. Cái thứ hai là đôi khi ở Việt Nam mình hay bị vấn đề về ô nhiễm âm thanh, đúng không? Như là tiếng karaoke, đôi khi là nhà hàng xóm ở Mỹ chẳng hạn, thì bố mẹ anh hoàn toàn có thể đóng bưng lại ở phía trước và mình hoàn toàn bị ở trong nhà thoải mái, để vì mình đã có cái không gian riêng, không gian tự nhiên rất là riêng biệt của mình với đầy đủ ánh sáng và gió rồi, thì mình hoàn toàn có thể đóng bưng lại phía trước lại. Còn trong trường hợp mà mình muốn gọi là kết nối với hàng xóm mà mình có thể mở bung hết cái cửa ra, thì tự nhiên là mình ngồi trong nhà mình vẫn nhìn thấy trẻ con chơi ngoài ngõ, hoặc là người này người kia họ đi lại. Anh vẫn hay nói đùa với cả mọi người đó là đây là anh thiết kế cái vườn chứ không phải thiết kế cái nhà. Với anh thì cái vườn nó gần như là cái trung tâm, tức là tất cả mọi thứ công năng nó đều hướng đến cái vườn. Phòng khách, phòng ăn, bếp, nhà vệ sinh, nhà tắm lẫn phòng ngủ đều có cửa hướng ra vườn. Ngay cả mình tắm hay mình đi dùng toilet vệ sinh chẳng hạn, mình có thể cảm nhận được bên ngoài trời nó đang như nào, mưa gió các kiểu, và luôn có gió tự nhiên đi thẳng vào trong các cái không gian. Thì cái câu chuyện nó vẫn là mình ưu tiên cái gì đầu tiên, mình ưu tiên cái gì lên. Khi mà mình đã có thứ ưu tiên của mình rồi ấy, thì những cái thứ khác mình sẽ rất dễ dàng mình giải quyết nó. Thì khi mà anh làm cái nhà cho bố mẹ anh thì cái đầu tiên mà anh mong muốn phải là cái cảm xúc của bố mẹ anh khi mà ở trong cái nhà đấy. Nó phải, tức là mình phải cảm thấy thư thái, dễ chịu hơn. Và đặc biệt là kích thích bố mẹ mình cứ bước ra ngoài thiên nhiên nhiều hơn.